Đàm Tùng Vận giữ kín chuyện tình cảm và chưa bao giờ công khai bất kỳ mối quan hệ nào, thay vào đó tập trung vào sự nghiệp. Đàm Tùng Vận đã dành 20 năm để trau dồi sự độc lập và điềm tĩnh trong các vai diễn của mình. Những lựa chọn cảm xúc của cô ấy giống như một khu vườn bí mật đầy ắp mà không cần phô trương, phong phú mà không cần giải thích. Giữa áp lực phải kết hôn, cô ấy chứng minh rằng hạnh phúc không cần phải thể hiện trước công chúng. Ánh sao tỏa sáng từ sự giàu có trong thế giới riêng của mỗi người. Đàm Tùng Vận sống theo nhịp độ riêng của mình trong thế giới điện ảnh và truyền hình. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, phản ứng đầu tiên của nhiều người là khuôn mặt trẻ thơ dường như vẫn giữ nguyên ở tuổi 17, đôi mắt cô ấy nheo lại, nụ cười rạng rỡ, giống như cô gái hàng xóm luôn lạc quan. Tuy nhiên, vẻ ngoài càng dịu dàng thì càng dễ gây hiểu lầm, bạn có thể nghĩ cô ấy là một cô gái cần được bảo vệ, mà không biết rằng cô ấy đã vun đắp một khu vườn độc lập rõ ràng và điềm tĩnh trong thế giới riêng của mình. Cô ấy bước chân vào ngành giải trí năm 2005 và đã hoạt động trong ngành này gần 20 năm. Cô ấy đã hóa thân vào vai Xuân Quý Nhân sôi nổi, Thanh Lộc trẻ trung và Lý Kiên Kiên ấm áp kiên nhẫn. Diễn xuất của cô ấy huyền chuyển và chắc chắn, các nhân vật cô ấy thủ vai đều sống động và dễ đồng cảm. So với lý lịch diễn xuất ấn tượng, đời sống tình cảm của cô ấy dường như vẫn còn là một bí ẩn, không có thông báo chính thức gây chấn động, không có ảnh đôi đình đám và những tin đồn thỉnh thoảng nhanh chóng tan biến vào vòng xoáy dư luận. Cô ấy hiếm khi phản hồi, không bao giờ tìm kiếm sự chú ý, như thể cố tình xây dựng một tấm khiên bảo vệ cảm xúc của mình. Lần này, chúng ta hãy thử phân tích những lựa chọn của cô ấy từ một góc nhìn khác. 1. Sự trống rỗng về mặt cảm xúc của cô ấy thực chất lại là một kiểu đầy đủ khác. Trong ngành giải trí nhộn nhịp, tin tức tình yêu được cập nhật gần như mỗi ngày. Một số người đắm chìm trong những mối tình lãng mạn ngọt ngào, tạo nên những chủ đề bàn tán. Những người khác trải qua những cuộc chia tay đầy kịch tính, khuấy động các chủ đề thịnh hành. Nhưng Tân Vân dường như cố tình tránh xa dòng chảy này. Không phải là cô ấy không có chuyện tình cảm, mà là cô ấy chọn không để nó trở thành chủ đề bàn tán của công chúng. Trải qua những thăng trầm trong sự nghiệp và nỗi đau mất người thân, cô đã học cách sống một cuộc sống tĩnh lặng hơn. Vì vậy, xúc của cô trở nên riêng tư và quý giá hơn. Cô không vội vàng chứng minh hạnh phúc của mình bằng những nhãn mác, cũng không muốn những mối quan hệ thân mật của mình trở thành đối tượng để người khác phán xét. Sự kiềm chế này thực chất xuất phát từ cảm giác tự hoàn thiện bản thân khi thế giới nội tâm của một người đủ phong phú. Việc phô trương cảm xúc trước công chúng không còn là điều kiện cần thiết nữa. 2. Vai diễn là sự phản ánh cảm xúc của cô. Nhiều người tin rằng cuộc sống của một diễn viên và vai diễn của họ hoàn toàn tách biệt. Nhưng ở Đàm Tùng Vận, bạn có thể thấy một phản ứng hóa học. Cô ấy giấu kín những cảm xúc và trải nghiệm của cuộc sống mình trong các vai diễn. Cho dù đó là sự kiên cường dịu dàng của Ly Chiên Chiên hay sự bướng bỉnh trẻ trung của Căng Căng, cả hai đều phản ánh những suy ngẫm của cô về thế giới và phản ứng của cô đối với cuộc sống. Đây cũng là nguồn năng lượng độc đáo của cô, trải nghiệm nhiều chiều kích cảm xúc trên phim trường, thể hiện những tình yêu và sự chia ly khác nhau, cho phép cô thể hiện cảm xúc mà không cần phơi bày cuộc sống thực của mình trước công chúng. Đối với cô ấy, vai diễn là một cuộc sống thứ hai, một lãnh địa cảm xúc nơi cô ấy có thể tự do khám phá và hoàn toàn đắm chìm. 3. Tình yêu không nhất thiết phải là trục chính của cuộc sống. Trong một môi trường mà áp lực hôn nhân gần như trở thành tiếng ồn nền của xã hội, phụ nữ ở độ tuổi đầu 30 mà chưa có bạn đời thường là đối tượng của nhiều lời đồn đoán và chế giễu. Thái độ của Đàm Tùng Vận dường như rất rõ ràng định nghĩa về hạnh phúc của cô ấy không thể bị lung lay bởi những mốc thời gian bên ngoài. Cô ấy có thể thích tập trung năng lượng vào sự phát triển bản thân, thăng tiến sự nghiệp và thời gian dành cho gia đình hơn là hoàn thành nhiệm vụ để đáp ứng kỳ vọng của người khác. Tư duy tự nhiên này đòi hỏi sự tự tin và lòng tin vào bản thân. Cô ấy biết rằng tình yêu đích thực là một dòng chảy chậm rãi và ổn định, là việc gặp đúng người vào đúng thời điểm, chứ không phải là điều gì đó bị ép buộc vào một thời điểm không thích hợp. 4. Sự bí ẩn như một tấm khiên của tình yêu. Người ngoài có thể không bao giờ có câu trả lời dứt khoát về tình trạng mối quan hệ của Đàm Tùng Vận. Cô ấy có thể có một mối quan hệ ổn định, chỉ đơn giản là được bảo vệ tốt, hoặc có thể cô ấy độc thân và đang tận hưởng sự phong phú và yên bình của những chuyến du lịch một mình. Nhưng trong cả hai trường hợp, cô ấy vẫn giữ một vẻ bí ẩn. Sự bí ẩn này không phải để tạo ra sự hồi hộp, mà là để thiết lập ranh giới. Cô ấy giữ sự chú ý của công chúng vào công việc và tình trạng tổng thể của mình, chứ không phải những chi tiết nhỏ nhặt trong đời tư. Đối với cô ấy, tình yêu là điều cần được tôn trọng, nó cần không gian, cần sự yên tĩnh và không thích hợp để bị phân tích một cách tùy tiện dưới ánh đèn sân khấu. Có lẽ đây là sự khôn ngoan mà cô ấy sử dụng để duy trì hạnh phúc cá nhân. Hạnh phúc là kịch bản do chính cô ấy viết. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận có thể mang đến nhiều câu trả lời mới. Định nghĩa về hạnh phúc không cần phải được chứng minh bằng một mối tình lãng mạn đình đám, nhịp sống không cần phải bị thúc đẩy bởi những kỳ vọng bên ngoài. Bạn có thể chọn tìm thấy giá trị bản thân trong sự nghiệp, sự ấm áp trong gia đình và tình bạn, hoặc sự thuộc về trong tình yêu. Điều thực sự quan trọng là sự lựa chọn này vẫn nằm trong tay bạn. Cô ấy giống như một ngôi sao độc lập,
tỏa sáng tự do, không dựa dẫm vào người khác hay mượn ánh sáng, trước hết là soi sáng thế giới của chính mình. Lần tới khi nhìn thấy nụ cười của Đàm Tùng Vận, có lẽ chúng ta có thể quên đi việc đặt câu hỏi và chỉ đơn giản là vui mừng trước hạnh phúc của cô ấy. Còn về câu trả lời cho tình yêu, hãy để nó ở lại trong trái tim cô ấy. Một số điều đẹp đẽ càng trở nên hấp dẫn hơn khi được bao phủ bởi sự bí ẩn. Đàm Tùng Vận đã tự mình phát triển sự nghiệp suốt 20 năm, trở thành một ông trùm ngầm trong ngành giải trí. Đàm Tùng Vận đã hoạt động trong ngành 20 năm mà không hề ký hợp đồng với công ty quản lý nào, đạt được thành công phi thường nhờ nỗ lực độc lập. Cô ấy từ chối làm nhân viên cấp cao, tự làm chủ, giữ toàn bộ tiền trong túi, tự do lựa chọn kịch bản và tạo dựng danh tiếng bằng tài năng của mình. Sự hợp tác thân thiết như chị em với người quản lý cho phép cô ấy điều hướng ngành giải trí một cách tinh tế hơn. Đây chính là trí tuệ sinh tồn thực sự. Xin chào mọi người, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện tin tức siêu thú vị. Bạn có biết không, Đàm Tùng Vận đã hoạt động trong ngành giải trí 20 năm, đóng hàng chục bộ phim truyền hình, và nhiều người nói cô ấy vô cùng nổi tiếng. Tuy nhiên, cô ấy chưa bao giờ ký hợp đồng với công ty quản lý nào, luôn tự làm việc, thực sự là một cá nhân độc lập. Lúc đầu nghe vậy, tôi rất ngạc nhiên, cô ấy làm thế nào vậy? Cô ấy không sợ thiếu nguồn lực sao? Cô ấy không sợ bị các nhà đầu tư bỏ rơi sao? Phải chăng cô ấy đã nhìn thấu được những mánh khóe của ngành và bí mật chọn một con đường khác? Thành thật mà nói, đối với chúng ta, những người làm việc văn phòng, công ty thường trừ một phần lương tháng, khá là khó chịu. Người nổi tiếng còn giàu có hơn, họ có thể kiếm được hàng triệu hoặc thậm chí hơn từ một bộ phim. Nhưng nếu họ có công ty quản lý, thì bao nhiêu phần trăm bị trừ đi? Đàm Tùng Vận không ký hợp đồng với bất kỳ công ty nào. Ban đầu, mọi người đều nghĩ cô ấy chỉ muốn tự do và không thích bị ràng buộc. Nhưng suy nghĩ kỹ hơn, mọi chuyện không đơn giản như vậy. Đây không phải là thái độ Phật giáo kiểu nào đó, mà là cô ấy hiểu rất rõ về ngành công nghiệp giải trí. Nhiều người khao khát được gia nhập các công ty lớn, nghĩ rằng họ có nguồn lực dồi dào và hậu thuẫn mạnh mẽ. Nhưng trên thực tế, họ có thể chỉ trở thành một mắt xích trong dây chuyền sản xuất của công ty. Kịch bản do người khác quyết định, hình ảnh do người khác xây dựng, và một phần đáng kể số tiền họ vất vả kiếm được bị lấy đi. Tóm lại, họ chẳng phải chỉ là những nhân viên cấp cao sao? Nhưng Đàm Tùng Vận thì khác, cô ấy đã chọn một con đường rất khó khăn, tự làm chủ và tự nuôi sống bản thân. Không có xuất thân hay sự hỗ trợ của một công ty lớn, cô ấy làm từng bước một, từ từ trau dồi kỹ năng của mình. Chặt thịt trong Sao Cung Hoàng hậu sao, Câng Câng trong Sao Cùng Em sao, mỗi vai diễn cô ấy thể hiện đều là kết quả của sự nỗ lực không ngừng nghỉ. Sự tiến bộ này, dù chậm, nhưng vô cùng vững chắc. Danh tiếng của cô ấy được tạo dựng và tình cảm của khán giả được giành được thông qua kỹ năng diễn xuất, đó là những điều không ai có thể lấy đi. Những ngôi sao được quảng bá rầm rộ hiện nay liên tục gây sốt và nhận được nhiều hợp đồng quảng cáo, dường như có tất cả. Nhưng một khi công ty của họ ngừng hỗ trợ, hoặc thị trường thay đổi, họ sẽ bị bỏ rơi hoặc thậm chí bị đưa vào danh sách đen. Đàm Tùng Vận giờ đây thực sự tự do, cô ấy có thể đóng bất cứ vai nào mình muốn và không ai có thể ép buộc cô ấy đóng những kịch bản mà cô ấy không thích. Cô ấy giữ toàn bộ thu nhập của mình mà không chia sẻ, đó thực sự là một lựa chọn khôn ngoan. Tất nhiên, làm việc một mình không có nghĩa là hoàn toàn cô đơn. Cô ấy có một người quản lý tên là Fang Sevier, và mối quan hệ của họ thân thiết như chị em, vừa là đối tác vừa là người thân trong gia đình, chia sẻ niềm vui và nỗi buồn, cùng nhau vượt qua khó khăn và chia sẻ thành quả thành công. Sự thấu hiểu và tin tưởng ngầm này thậm chí còn mạnh mẽ hơn nhiều mối quan hệ giữa người nổi tiếng và người quản lý của họ. Điều này cũng khiến người ta tự hỏi, đôi khi, thay vì bị kiểm soát bởi một công ty lớn, chẳng phải sẽ tốt hơn nếu tìm một đối tác cùng chí hướng để cùng nhau xây dựng sự nghiệp hay sao? Liệu Đàm Tùng Vận có phải là một triệu phú ẩn danh trong ngành giải trí? Tiền lương của cô ấy được trả trực tiếp, không qua trung gian. Kết hợp với 20 năm làm việc chăm chỉ, cô ấy có thể kiếm được nhiều tiền hơn nhiều ngôi sao hạng A. Thậm chí đáng chú ý hơn, cô ấy đã đạt được cuộc sống mà nhiều nghệ sĩ mơ ước, có vai diễn, nổi tiếng, tự do và có chính kiến riêng. Việc cô ấy không ký hợp đồng không phải là trốn tránh, mà là một chiến lược tinh tế hơn. Điều đó hẳn phải đau đớn đến mức nào đối với những ngôi sao chỉ biết dựa vào tiền bạc và sự nổi tiếng để duy trì hình ảnh của mình. Có lẽ đây chính là trí tuệ sinh tồn thực sự trong ngành giải trí mà chúng ta nên học hỏi.